Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Thiên Âm Tự đã giao cho Quỷ Lệ xử lý thi thể của Phổ Trí. Sau một ngày một đêm chờ đợi trong căng thẳng, Phổ Hoàng Thượng Nhân và Pháp Tướng rốt cuộc cũng vén rèm bước vào căn tiểu ốc. Cảnh tượng bên trong vừa yên tĩnh lại vừa dữ dội, pháp thân của Phổ Trí vẫn ngồi yên trên ngọc băng bàn. Đối diện ông, Quỷ Lệ cũng đang ngồi xếp bằng, nhưng nền gạch xung quanh hắn đã nứt vỡ, thậm chí có mảnh gạch đã bị đấm nát thành bột mịn. Rõ ràng, hắn đã trải qua một cuộc đấu tranh nội tâm gay gắt. Thấy hai người tiến vào, Quỷ Lệ liền đứng dậy. Lúc này, hắn trông vô cùng mệt mỏi, như đã trải qua trăm năm nhân thế chỉ trong một đêm. Hắn nhìn Phổ Hoàng Thượng Nhân, giọng khan khan vang lên nói: người mất thì phải nhập thổ an táng, người có thể đưa ông ấy, đưa pháp thân của Phổ Trí sư phụ đi hỏa táng. Thấy hai người còn đang thất kinh, Quỷ Lệ liền nói cho bọn họ biết, dù Phổ Trí đã cứu hắn rồi lại hại hắn, nhưng nếu không có ông, hắn đã mất mạng từ lâu. Hơn nữa, bao năm qua, sở hữu hung vật kia, hắn phần nào cảm thông được nỗi thống khổ của Phổ Trí khi bị lệ khí của Phệ Huyết Châu khống chế. Nói rồi, Quỷ Lệ hít vào một hơi thật sâu, hướng về phía di thể, đường chính quỳ xuống dập đầu ba lạy. Cuối cùng, hắn ngẩng đầu lên, cất tiếng gọi bi thương mà thành kính: sư phụ, xin người hãy an nghỉ. Dứt lời, Quỷ Lệ đứng dậy, lặng lẽ rời đi. Ngay sau khi bóng lưng hắn biến mất, một kỳ tích đã xảy ra. Pháp thân của Phổ Trí vốn được bảo quản nguyên vẹn, bỗng nhiên tan thành từng hạt bụi nhỏ như cát. Nét thống khổ trên gương mặt ông tan biến, thay vào đó là một nụ cười hân hoan, thanh thản. Toàn bộ di thể hóa thành bụi trắng, quyện vào ánh sáng của ngọc băng bàn. Hơn nữa, một tiếng nổ lớn vang lên, ngọc băng bàn phá tan 4 bức tường của tiểu ốc rồi bay lên không trung. Những hạt bụi trắng bạc nhảy múa xung quanh nó, bay đến trước mặt Quỷ Lệ đang đứng ở sân ngoài. Sau đó, một âm thanh trong trẻo như băng vỡ vang lên, ngọc băng bàn hóa thành vô số hạt bụi li ti, cùng với tro cốt của Phổ Trí liền theo gió núi bay về phương xa, biến mất vào trời đất. Di nguyện đã hoàn thành, Phổ Trí cuối cùng cũng đã được siêu thoát. Cũng trong lúc này, tại Thanh Vân Sơn, không khí cũng nặng nề không kém. Điềm Bất Dịch ở Đại Trúc Phong vô cùng phiền muộn. Ông liên tục được Đạo Huyền chân nhân gọi lên Thông Thiên Phong để dặn dò phải giữ kín tuyệt đối chuyện Chu Tiên cổ kiếm đã bị gãy. Trong thời gian này, Điềm Bất Dịch đã nhận ra tính tình của Đạo Huyền sư huynh đã thay đổi hoàn toàn sau trận đại chiến. Lão trở nên nóng nảy hay thịnh nộ vô cớ, bởi thế ông liền nghi ngờ Đạo Huyền sư huynh đã bị lệ khí phong ấn trong Chu Tiên kiếm ảnh hưởng. Một chuyện kỳ lạ khác là Đạo Huyền không quan tâm đến việc thờ cúng các đệ tử đã hy sinh, mà lại ngày ngày vào tổ sư từ đường, một mình ở đó để thủ linh cho một lão đầu quét dọn vô danh vừa qua đời. Thậm chí, lão còn cương quyết đặt một tấm linh vị trống không ghi tên vào nơi thờ tự trang nghiêm nhất. Những hành động này khiến Điềm Bất Dịch và Tô Như vô cùng lo lắng cho tương lai của Thanh Vân Môn. Trở lại Thiên Âm Tự, sau khi giải quyết xong chuyện của Phổ Trí, Quỷ Lệ quyết định rời đi, nhưng Phổ Hoàng Thượng Nhân đã đề nghị giúp hắn hóa giải lệ khí của Phệ Huyết Châu. Ông tiết lộ Thiên Âm Tự có một thánh địa là Vô Tự Ngọc Bích, nơi đây có Phật khí cực thịnh. Ông sẽ tập hợp toàn bộ tăng nhân để lập pháp trận Kim Cương Hoàn, dùng Phật lực để trấn áp hung khí. Quỷ Lệ đồng ý. Khi đến nơi, hắn bị choáng ngợp bởi một bức tường đá khổng lồ và nhẵn bóng như gương. Hắn ngồi xuống tĩnh tọa và đại trận rất nhanh được bắt đầu. Sau 3 ngày 3 đêm, khi pháp trận đang diễn ra, Quỷ Lệ đột nhiên phát điên, phệ hồn ma bổng bùng lên hắc khí. Cùng lúc đó, trên Vô Tự Ngọc Bích, vô số chữ cổ màu vàng kỳ lạ đột nhiên hiện ra, chính giữa là dòng chữ Thiên địa bất nhân, coi vạn vật như cỏ rác. Không ai ngờ rằng thứ hiện ra trên Phật gia thánh địa lại chính là quyển thứ 4 của ma giáo kinh điển. Đây vậy mà lại là thiên thư trong truyền thuyết. Trước tình hình ấy, Quỷ Lệ trong vô thức bắt đầu hấp thu nội dung của thiên thư. Sức mạnh của 4 loại chân pháp, Thái Cực Huyền Thanh Đạo, Đại Phạm Bàn Nhược và 3 quyển thiên thư trong người hắn bùng nổ, dung hợp lại với nhau. Năng lượng kinh khủng này đã dẫn thiên hình lôi lệ, một cột sét khổng lồ từ trên trời giáng xuống, nhắm thẳng vào Quỷ Lệ. Ngay thời khắc ngàn cân treo sợi tóc, Vô Tự Ngọc Bích bỗng tỏa ra ánh sáng mãnh liệt, ngạo nghễ đối đầu trực diện với cột sét của thiên hình để bảo vệ hắn. Khoảnh khắc hai luồng sức mạnh kinh thiên động địa va chạm, một tiếng nổ long trời lở đất vang lên, Vô Tự Ngọc Bích nứt vỡ rồi sụp đổ tan tành. Nhờ sự hy sinh của thánh vật, Quỷ Lệ may mắn thoát nạn nhưng cũng bị chấn động, toàn thân rơi vào trạng thái hôn mê sâu. Tất cả tăng nhân Thiên Âm Tự, kể cả Phổ Hoàng Thượng Nhân đều đứng chôn chân trước cảnh tượng kinh hoàng này. Một hảo ý cứu người cuối cùng lại dẫn đến kết cục là thánh địa ngàn năm bị hủy, còn Quỷ Lệ thì hấp thụ được ma công thượng thừa. Thế sự trêu ngươi thật khó mà lường hết được. Sau trận thiên hình kinh thiên động địa, Quỷ Lệ chìm vào một giấc ngủ sâu, hôn mê bất tỉnh. Trong khi đó, nội bộ Thiên Âm Tự lại dậy sóng. Các vị sư thúc đều trách cứ Phổ Hoàng Thượng Nhân vì đã quá tư tâm, tự ý dùng thánh địa Vô Tự Ngọc Bích để độ hóa Quỷ Lệ, dẫn đến kết cục bảo vật trấn tự ngàn năm bị hủy diệt. Để gánh vác trách nhiệm, Phổ Hoàng liền quyết định rằng sau khi Trương thí chủ tỉnh dậy, ông liền từ chức phương trượng trước mặt chúng tăng, diện bích tham quan ngộ Phật lý, chuộc tội mình đã gây ra. Tuy nhiên, ông cũng khẳng định mình chưa từng hối hận. Ông tin rằng Vô Tự Ngọc Bích là một vật có linh tính, việc nó tự hy sinh để cứu Quỷ Lệ chứng tỏ hành động của ông không hề sai. Đúng lúc này thì Quỷ Lệ tỉnh lại. Đến đây thì cũng hết tập 74 Chu Tiên 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.